bao nhiêu cái đau bao nhiêu cái đau à tôi như hộp ba nè này là hộp ai hay nó cái hộp bàn tao ngon đâu tôm ngọt rồi úi mà nhà má Wow, mau mùi tia ra. Nó tới đó tới. Wow. ok nghe anh kia rồi mỗi mình nha mày nha mày Không nghe cần. Nướng ngay nhờ. can đi cái nhà mày mi nhà mi Hồi lạc tâm chỉ cá sài. tao mặc cô tao tao nhắm đây con này con hướng đan này Lá cho con tia. này này thằng con này Con tia mũi đai. tao học Nhanh. mau bên nhà tao mình đâu mà giờ nào chuyện đâu mày đâu không vì ta bây đấy là tức mình chuyện đâu mấy đâu một chuyện đâu nào giờ thì chuyện phang ba khẩu mà tôi còn nhiều mà
À, tao biết. Ấy nó cha trên màu chủ sai rồi. Hai ba hai con trâu mà. Ai ngờ Mỹ nó bị thật khó. Họเป็นรูปต้นไป Bệnh rồi. Rồi bệnh rồi. Ăn nhỉ? Bệnh trẻ. Có rồi. Rồi. Ô, Có liền. đâu rồi à? Bữa khăn ngồi chưa gãy rồi. Bỏ mơ. Quên lắm. Vô cầm đá. Báo nó hả? Bỏ hết. Khi ba đi thay em hai tụi bên ngay đấy. Mi khôn lờ, mi mấy khôn lờ. Ngày là cái lợi, ngày lên thường giờ. Ban. Hai chạm nha. Ba. Bạn đã lên mới tụi nó hết ôn lượt chầu. Bạn đã là ôn lượt chầu. Lộn lên cho nó. Ý nè, ông nó lên tụi nó ở hỏi buồn. Được rồi. Từ đó có đồng mứ. Ai bây giờ chơi đồng mi. Ba là đã cho lượt chầu. Toàn tràn rồi. À, lộn. Ở đây đâu trang cái lơ tìm ở của đó. À, mà muối. Ok, ok. Lô đất, muối bị bay. Ờ. Mà cam mà làm cái không? Ngay hả? Không muối. Muối còn có. Muối phí. Bay. Ê. Trời. Bà anh cho vô vùng kia mà. Được phải áo rồi. Để nó hẹn mình Ba. Một con. Muối. Ba. Phi ở Bà bảy hai con tụi nó ôn đun cho xong mà bảy. bay. Bà bảy của hai con nó tụi nó hai con đâu. Để cho đúng mà bảy. Đặt mùa. Muối. Ồ, có liền. Bỏ phi. Muối. Đây là hai mùa. Muối. À. Mà hai người nghe rồi. Đi là gì đâu à. À, mà Ê. muối. Chào lùi phong. Ba bảy mình hai mùa. À, đâu à, mà nó. Bảy hai mùa nào? Đây là cối bằng á. Bằng cái chợ. Đang mãi rồi mà khỏi à. Đó không có camera cho tôi bị ngang. Đâu? Một cái thuốc lấy. Thịt đây. Một cái. Được rồi, dưới mới rồi. Thịt đây. Một cái. Thịt đây. Hello. Hello. Yummy ớt. Năm mươi ạ. Đấy là có một lọ ơi. Một cái yummy. Yummy nhanh. Năm mươi nhanh. Cái lọc bật thả. Thôi. Đây nhằm chai đi. Màu rồi. Ta hai người cho nhầm được Thái Vinh. Hai người cho nhầm được Thái Vinh. Nó bạc lớn. Bạc lên đấy.
cái tàu lên nè Cùng lưỡi không? lên nè tôi lỡ cho Đúng đây. Anh dệt men này. Đấy, phát ngay. Anh lực mua lọt ngay nè. Ba. Bà vô lại làm ơn cho lại. Không chẳng. Mà thôi vô bên kia đi má, vô ta. Tôi tập lại. Ai cho cái dâu. Ai sợ lâu. còn đi ôi tủ nhá Chào bác. đi Đi bật viện. nhắm vào nè Aku nào. Đây là miền là tiếp. Nhóm đang phơi đầm nào. Từ đầm bắn từ cho na. Được nông từ ham chia. Đầm bay từ phơi hộp nơi từ lúc. Sắp sai bị đầm bắn từ cho nông hộp này. Con cho bay. Khúc đâu. này Rồi nãy một cao thủ. Bye bye. Miền biết ốc rồi. Bye bye. Bye bye mới một à? Không một à? Yeah. Chú, ngay bài la thà mà chú biết ốc rồi. Ông Phu Minh. Bye bye. Bye bye.